Đi cả nhà ơi. Này cả nhà ơi, được con cá rô to này cả nhà. Nó còn mập cả nhà. Ôi, trắng tư luôn, dục lên ta. Ơi. Này, này, này cả nhà. Em cá rô quay luôn. Nè, cả nhà, coi cá nó nổi nè. Trắng tư dữ đó luôn. Đây nè, em Em đã cá được. rô đi cả nhà. Luôn còn không? Còn. Mới không còn. Wow, hay lắm trời. Ơi, ở đây có cái gì nữa cả nhà? Ôi Cá giời, trời cá. cái gồ không lự con cả nhà. Ôi giời ơi, ôi giời ơi, nguyên bày luôn. Đi. Này cả nhà, được con bự nữa nè cả nhà. Quậy luôn Gồ. mấy cái quậy rồi đi xong. Đi cả nhà ơi. Tiếng cắn dữ cả nhà ơi. Hả? Đừng bự cả nhà, đừng bự, đừng bự. Đừng Con bự. nữa nè. Này con nữa nè cả nhà. Nè cả nhà, ui rồi ui. Hai em, đi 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 đi. Chúa. Đi. Ờ, mày cái chúa Quay mỏi nó lên. đi. Để em cả nhà. Kiến lửa quá trời, kiến lửa cả nhà. Đi Đang ra, đi ra. quay, con quay nhìn cái máy nó giật lắm đó. Nè cả nhà. Trời cá gù. Nè nè, con ấy ra nhiều quá trời nè. Quặng đi quá trời. Cái gì? Cá gù. Giống như con lươn á. Đi cái này. Ừ, cái gì đi vòng trước. Nó không có thấy đường. Mắt tôi nó bị cặn rồi. Người ta đi cặn cái này. Đi. Này cả nhà, được con lươn này cả nhà. Đó cả nhà ơi, dục nó gõ người ta. Đó. Mình gỡ. Đi cái này. Đó được con lươn nào, gì. Gì. Và con lươn tiếp theo. Đó cả nhà. Đi cái này. Này cả nhà ơi, được con cá rô chà bát nữa luôn. Quay gần hết không? Đó, cậu mình thấy nữa. Đó. Đi ra cái nhà. Ủa cắn quá. Này cả nhà ơi. Cá rô còn quá trời luôn. Trắng còn luôn. Mình đi kiếm con bự quá nha. Trời ơi, nổi thì quá trời luôn. Nhưng mà không có bự. bự. Úi dồi ôi. Con nhái nè. Bắt con nhái bự. Con nhái giúp gì không câu. Đó cái nhà, mà ta bắt con nhái. Nhái vậy không câu. Có cấm 20 tiền câu á nhà. Không có gì hết cơ nhà. Cái ruột con thì quá trời luôn. Đó con con nữa nè. Đó. Đây con nhái nè cả nhà. Ui còn sống luôn kia. Đi cả nhà. Ui ui ui. Siêu té nè. Đó. Con chạy lúc này nè cả nhà. Chạy tiêu rồi. Cái này. Không thấy gì luôn. Đây nè. Đi. Quá trời cái gô luôn kìa nè. Quá trời luôn. Không gần lại. Con bấm nè, nhìn hai. Con đi chạy cả nhà ơi. Kiếm kìa cả nhà. Đâu rồi nó đâu rồi cả nhà ơi. Một đá mình nè. Con gì mà chạy lẹ gì. Đưa lẹ con. Chạy đục ngầu tới đây luôn nè. Con gì mới chạy cả nhà ơi. Chỉ cái dèo luôn. Đất cộng mình đằng kia kìa. Ui. Đó cái nè. Cái con gì. Lại thêm một em nhái. Đi cái nè. Quá trời cá rô luôn.
Ui ui ui, cái nhà thấy không? Nó bốc cái gỗ to cái nhà. Mình ngọn lên luôn. Gì vậy không? Đây cái nhà. Ui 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 ui. Tí như từ té. Gì vậy không? Chết ở đây. Bây giờ mình có gì vậy mà chết trước em. Nó mất tiêu rồi cái này. Đi. Này cái nhà đang quay cái nhà đường mương này nó hết rồi, khẩu của mình nhưng mà tám mình gọi lúc trong kia, bây giờ đang quay ra nè, quá trời có gô con luôn. Có chị kiếm lửa nha. Đi cái nhà ơi. Nè cái nhà ơi, lội cái càng tới bờ rồi nè, tới hù rồi cái nhà. Thôi mình đang chết nè. Ôi đang lấy con không cái nhà. Trời tới hù muốn lấy gì chăng cái nhà. Con cua gì cái nhà. Ý con cua, con cua. Con cua này cái nhà. Mấy con cua. Đi cái nhà. Này cái nhà đổi đường mới nè. Cậu mình mới vô được con lương nữa. Ý. Rồi xong cái nhà ơi. Đi cái nhà. Nè, mình về tới nhà cái nhà. À, được lương hết hồn luôn, bự quá nha. Thôi đây. Quá tháng luôn nè, mà nó chua xỉn luôn cái gì vậy. Lương cũng loãng luôn. Dằn éo luôn. À, trời mưa đó. Ơi bò qua vậy. Đó, lương nữa nè, ăn được nó mất hết luôn hả? Chết dễ vậy. Quá đã cả nhà. Như không. Nó cái đầu ra. Để đi, bật rồi vô đi. Lấy hết ra đi. Hết chưa? Chưa. Bật đi. Anh Vịnh mất kìa. Ờ, đi hoài quý vị ơi. Hết hồn luôn. Khủng hoảng luôn cả nhà. Lại là anh bò hoài. Ủa sao anh không dịch nó lại? Nè, quá sáng luôn rồi nha. Lương cũng quảng luôn. Giờ nó đổ thùng nước cho mẹ. À. Anh mày đổ đây. Để mẹ đổ cho. Vũ xin kết thúc clip đây luôn cả nhà. Vũ chúc anh chị mình một buổi xem clip thư giãn vui vẻ và tràn đầy hạnh phúc nha. Và đừng quên ủng hộ cho Vũ xin lượt like, được đăng ký kênh để ủng hộ Vũ cả nhà. Bắt đầu là Vũ đi thăm mấy cành cầu mình cắm một chiều nữa. Hẹn cả nhà clip sau nha. Bye, chúc cả nhà một đêm ngon giấc và ăn lành hạnh phúc luôn. Quá sáng lượng xịt đã. Này mai nấu chua là bọn chua đã luôn cả nhà. Quá đã quá đã.